Nga đẩy mạnh các mũi tiến công ở Ukraine, thu được thêm ngã 713 km² trong tháng 7. Theo dữ liệu mới nhất được AFP tổng hợp dựa trên số liệu của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, trong tháng 7 năm 2025, quân đội Nga đã kiểm soát khoảng 713 km² lãnh thổ Ukraine, bằng khoảng hơn 70% tổng mức tăng trưởng trong tháng này. Trong khi đó, Ukraine giành lại khoảng 79 km². Đây là đà tiến liên tiếp lần thứ tư theo tháng, cho thấy tốc độ chiếm đóng đang vượt lên tháng trước. Nếu xét trong khoảng từ tháng 8 năm 2024 đến tháng 7 năm 2025, Nga đã tiến vào gần 5.900 km² lãnh thổ Ukraine, gấp hơn 4 lần so với mức hơn 1.300 km² trong 12 tháng trước đó. Tổng cộng, kể từ khi bắt đầu chiến sự vào tháng 2 năm 2022 đến nay, Nga kiểm soát gần 19% diện tích Ukraine, khoảng 44.700 sq mi 115.800 km². Mức tăng ngã 713 km² trong tháng 7 vượt xa mức chỉ ngã 378 km² trong tháng 4 và ngã 505 km² trong tháng 6, theo dữ liệu tháng trước, mặc dù số liệu có thể khác chút, nhưng cũng tương đương khoảng 700 km². Điều này phản ánh tốc độ tăng lên rõ rệt của các hoạt động tấn công Nga gần đây, tháng 6 tăng ngã 21% so với tháng 5 vốn đã tăng mạnh so với trước đó. Chasiv IR, tổng hợp diễn biến thành thị chiến lớn miền đông Donetsk. Nga tuyên bố đã chiếm hoàn toàn thị trấn Chasiv IR sau gần 16 tháng giao tranh liên tục, nhưng Ukraine phủ nhận và xem đây là tuyên truyền. Theo ISW, mặc dù cờ Nga đã xuất hiện khắp khu vực phía Tây, Nam thị trấn, chưa có bằng chứng rõ về kiểm soát toàn bộ khu hành chính Tây biên giới. Tuy nhiên phần lớn vùng trung tâm và bắc cư dân thị trấn đã nằm trong tay Nga từ tháng Giêng và tiếp tục tiến đến phần còn lại từ tháng 6 năm 2025. Nga di chuyển khoảng 11 km từ ranh giới Tây của Bakhmut, chiếm từ tháng 5 năm 2023 đến khu vực Tây Chasiv IR, một tiến bộ rất nhỏ so với thời gian kéo dài hơn 2 năm. Dù vậy, nếu được xác nhận, việc chiếm được Chasiv IR sẽ mở ra khả năng tiến sâu hơn về phía Tây Bắc hướng các thành phố then chốt như Kostyantynivka, Sloviansk, Kramatorsk, nhằm đe dọa tuyến cung ứng chính và phá vỡ chiến tuyến pháo đài của Ukraine, Fortress Belt, trong vùng Donetsk. Bên cạnh đó, Nga cũng tiến theo nhiều hướng khác nhau tại các khu vực như Pokrovsk-Toretsk, Novopavlivka, Siversk, Zaporizhia. Mặc dù các tiến công ngoại trừ Chasiv IR và hướng Pokrovsk vẫn chưa có tiến triển ổn định hoặc diễn ra chậm với tranh giành nhỏ lãnh thổ. Các mũi tấn công đa hướng tại Donetsk cố gắng bao vây và cắt đứt hậu cần. Nga hiện triển khai ít nhất 4 mũi tiến công chủ lực trong vùng Donetsk, trong đó có những nỗ lực bao vây Borivsky, Kostyantynivka, Pokrovsk, đang cố gắng cô lập các trung tâm hậu cần và đồn trú của Ukraine. Nga tập trung nhiều lực lượng, cả bộ binh, pháo binh lẫn UAV, để mở rộng các hành lang tiếp tục tấn công từ nhiều hướng nhằm làm suy yếu phòng thủ của Ukraine và tạo áp lực phá vỡ tuyến pháo đài ở phía đông Ukraine. UAV tầm xa và tên lửa, Nga gia tăng sức tấn công không quân và thiết yếu. Nga cũng đã tăng QoNG sử dụng UAV tầm xa, pháo sáng và tấn công tên lửa với cường độ cao nhất kể từ khi chiến sự bắt đầu. Trong tháng 7, Nga sử dụng lên đến 6.297 UAV tầm xa vào Ukraine, tăng ngã 16% so với tháng trước và là tháng thứ 3 liên tiếp gia tăng. Đồng thời, đã phóng ít nhất 198 tên lửa vào lãnh thổ Ukraine trong tháng này, cao nhất trong năm, chỉ sau tháng 6 theo dữ liệu từ không quân Ukraine. Chuyên gia quân sự như Michel Kerman nhận định rằng Ukraine đang mất lợi thế thông tin tình báo do Nga sử dụng UAV hiệu quả hơn làm giảm khả năng trinh sát và phản công. Khó khăn chiến lược của Ukraine, nhân lực khan hiếm, vũ khí cạn kiệt. Dù nhận được hỗ trợ từ phương Tây, Ukraine đang đứng trước cuộc chiến tiêu hao kéo dài hơn 3 năm. Mặc dù có viện trợ quốc tế, binh lực và dự trữ vũ khí của Ukraine suy giảm đáng kể so với Nga, vốn có lợi thế về sản xuất, con người và kho đạn lớn hơn. Một số báo cáo cảnh báo Nga có thể gặp thiếu hụt trang bị đến năm 2026, nhưng hiện vẫn duy trì áp lực lớn trên chiến tuyến. Tận dụng khả năng huy động lực lượng dồi dào và cải tiến cơ chế tuyển quân, mở rộng nhập ngũ dự bị, tập trung gia tăng năng lực hành chính quân sự chân cầu cho chiến tranh dài hạn. Đòn chính trị ngoại giao, Mỹ đe dọa trừng phạt năng lượng, Trump tăng áp lực. Chính quyền Mỹ dưới thời Tổng thống Donald Trump thông báo sẽ áp thuế 100% lên xuất khẩu Nga và cả các nước mua năng lượng từ Moscow nếu không đạt được hòa bình ở Ukraine. Các nghị sĩ khác như Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Jim Rickard cũng tuyên bố Mỹ sắp có một gói trừng phạt gây sốc hướng vào xuất khẩu của Nga. Nga phản ứng với quan điểm rằng họ đã quen với những 30.000 lệnh trừng phạt, vốn khiến họ trở thành quốc gia bị cấm vận nhiều nhất thế giới và tiếp tục tuyên bố sẵn sàng đàm phán, nhưng chỉ trong điều kiện chấp nhận các mục tiêu chiến thắng của Moscow. Tổng thống Putin nói lực lượng Nga đang tiến trên toàn tuyến và thể hiện sẵn sàng gặp trực tiếp Tổng thống. Zelensky ngay lập tức khẳng định rằng ông cũng sẵn sàng gặp Putin để tiến tới đối thoại trực tiếp,
từ các cuộc thảo luận kỹ thuật chuyển sang hội nghị thượng đỉnh giữa hai lãnh đạo. Những cân nhắc lớn, liệu chiến tuyến có sụp đổ, kịch bản leo thang. Dù tình hình hiểm nghèo, không có dấu hiệu rõ rệt nào về sự sụp đổ hoàn toàn tuyến phòng thủ chính của Ukraine. Giới phân tích đánh giá, Ukraine đang xây dựng hệ thống phòng thủ 3 lớp dọc theo chiến tuyến từ Kharkiv đến Zaporizhia, gồm rãnh chống tăng, chướng ngại bê tông và chen nhằm ứng phó với UAV nhỏ và chiến tranh pháo liên tục. Tuy vậy, gặp vấn đề như thiếu công nhân, trang thiết bị và có nghi vấn tham nhũng dẫn đến nhiều vụ bắt giữ nội bộ gây lo ngại rằng tuyến phòng thủ mới có thể sẽ phản tác dụng nếu không liên tục kiểm tra và củng cố như phần tử tường Maginot lỗi thời của Pháp thời chiến tranh thế giới thứ hai. Con Nga thì tuyên truyền mạnh rằng việc chiếm Chasiv Yar là bước ngoặt chiến lược, dù ISW đánh bước ngoặt rõ ràng, họ vẫn mất nhiều thời gian để tiến từng km và chưa đe dọa nghiêm trọng tới thành phố như Kostyantynivka. Kịch bản Kaliningrad và căng thẳng NATO nếu NATO tấn công vùng chiến lược này. Phần thứ hai của bản tin gốc bạn gửi đề cập tới khu vực Kaliningrad. Kaliningrad, một khu hành chính của Nga nằm giữa Ba Lan và Litva, là vị trí then chốt trong chiến lược phòng thủ của Moscow. Các chuyên gia quân sự từ cả phía Nga và phương Tây đã đưa ra các kịch bản. Kaliningrad được trang bị hệ thống phòng không S-400, tên lửa chống tiếp cận chống xâm nhập A2S, khiến việc tấn công từ NATO trở nên vô cùng khó khăn. Một số tư lệnh NATO như tướng Doanh, quân đội Mỹ tại châu Âu châu Phi, từng tuyên bố khả năng chiếm quyền kiểm soát khu vực, nếu buộc phải hành động để vô hiệu hóa mối đe dọa nghiêm trọng đối với sườn phía đông của liên minh. Các nhà phân tích Nga cảnh báo rằng nếu NATO tấn công Kaliningrad, Nga có thể đáp trả bằng vũ khí hạt nhân, có lẽ hạn chế nhưng đủ làm leo thang toàn diện, bởi họ cho rằng không thể bảo vệ khu vực bằng biện pháp thông thường. Chính các lãnh đạo Nga như Leonid Slutsky tuyên bố rằng đó là một phần không thể tách rời của Nga, và mọi hành động quân sự vào đó bị coi là xung đột toàn diện với Nga. Chuyên gia như Kamchikin cảnh báo rằng một cuộc tấn công, dù không hạt nhân, cũng có thể kích hoạt phản ứng hạt nhân nhằm vào các cơ sở quân sự ở Ba Lan hoặc các nước Baltic, dẫn đến chiến tranh toàn diện giữa NATO và Nga. Các biện pháp phá hủy tàu NATO, đóng băng nền kinh tế vùng Baltic hoặc mở hành lang chi viện qua Litva, Latvia cũng được đề xuất như hình thức trả đũa, gây áp lực cao đối với liên minh. Tổng kết, bối cảnh căng thẳng toàn cầu và triển vọng phía trước. Nga đang thắng từng bước về lãnh thổ nhờ mở rộng nhiều mũi tiến công, đặc biệt tại khu vực Donetsk với hoạt động tăng cường UAV và tên lửa, cho thấy chiến thuật chiến tranh tổng lực của Moscow. Ukraine dù vẫn kháng cự quyết liệt, đang gặp áp lực lớn về nhân lực, khí tài và tuyến phòng thủ cần bổ sung. Tuy nhiên, sự hỗ trợ từ phương Tây về vũ khí, lưới phòng thủ tên lửa Patriot, viện trợ tài chính vẫn là điểm tựa chiến lược. Chính trị quốc tế diễn biến phức tạp, Mỹ dưới Trump đe dọa thuế quan với Nga và các nước mua năng lượng. NATO tăng cường cảnh giác, các kế hoạch đàm phán vẫn bế tắc vì yêu cầu của Nga không khả thi với Ukraine và phương Tây. Kịch bản đối đầu NATO-Nga liên quan đến Kaliningrad làm tăng nguy cơ leo thang hạt nhân nếu xảy ra động thái quân sự trực tiếp nhắm vào vùng này. Do độ dài giới hạn nên mình đã xử lý rõ ràng, đầy đủ các phần chính, cập nhật số liệu mới nhất cho đến đầu tháng 8 năm 2025. Mình đã tái cấu trúc theo các mục rõ ràng và thêm chiều sâu phân tích chiến lược và ngoại giao.